6. Nó còn tùy thuộc về vấn đề của chúng ta là trình độ bằng cấp của chúng ta hay công ty vậy. For BMW. Mọi người thử đi, nghiên cứu học thử tí vậy. Ví dụ ở đây thì đương nhiên là chúng ta có hai trục của chúng ta. Thì khi chúng ta phân lại những nhóm này, nhóm cluster này nó gần nhau, nó có mối tương quan với nhau về vấn đề ví dụ là thu nhập chẳng hạn. Chẳng hạn trong cái trường hợp này chúng ta có một số biến của chúng ta muốn tìm những cái biến là 3 biến, ví dụ là lương này, tuổi này, cân nặng này, thấy chưa? Và nhãn của chúng ta ở đây là chúng ta thử xem là cái vấn đề là ví dụ là theo vị trí địa lý này, play này, thì những cái vấn đề này có sự tương quan sắp xếp những cái đối tượng có thu nhập với nhau hay không. Thì chúng ta kéo xuống đây chúng ta sẽ thấy, thì chúng ta sẽ thấy cái sự phân bổ như sau. Về distance thì chúng ta thấy ở đây, chúng ta click vào bất kỳ một cái điểm này, chúng ta thấy là New York, khu vực New York nhóm với nhau này, Washington nhóm với nhau này. Còn nếu mà chúng ta chọn 3D, đây chúng ta thấy này, ở đây là có cân nặng này, có tuổi này, để bỏ cân nặng này, cân nặng liên quan đâu. Thì chúng ta sẽ thấy này, ví dụ tuổi với cả lương thì rõ ràng chúng ta thấy là rõ ràng cái tầm mà lương mà để cao thứ ấy thì đa số trên bao nhiêu, 40 tuổi. Cái này nó phản ánh thôi, cái vấn đề tương quan thì đó. Còn đương nhiên có một cái nhiều công ty người ta ra cái chính sách sau khi người ta phân ra, người ta thấy là một số nhóm mà cân bị nặng các thứ ấy là bị giảm lương. Nó có. Và nhiều khi người ta bị phản đối rất nhiều, người ta bởi sao? Người ta đánh giá các cái chỉ số sức khỏe của bạn khi các bạn có thể hoạt động ở trong công ty về lâu về dài. Và làm sao người ta có cơ sở đó thì người ta có thống kê và có phân loại cluster để chứng minh cái mối tương quan giữa vấn đề cân nặng và cái năng suất làm việc và ngay cả vấn đề thu nhập. Nhưng đưa ra nó hơi không có ethical nữa, nó không có mang cái tính đạo đức cho lắm. Béo cũng là một cái tội. Ở đây có ai béo không? Không có. Lúc này thấy cũng mignon lắm. Trừ anh Tuyến với tôi đây. Được chưa? Để các bạn có thời gian các bạn tìm hiểu thêm dùng thành. Ở đây nó cho các bạn nhập dữ liệu được. Các bạn muốn nhập các bạn export nó ra. Nó có tutorial rất là kỹ nha. Và nó có cả giá nha. Các bạn dễ xài. Còn tutorial ở đây nó hướng dẫn cái này mình thấy là đơn giản rồi đấy. Còn bình thường 3 cái thuật toán bắt đầu lập trình thì các bạn chạy té ngửa, trừ khi mấy anh em shop anh nào cứ quen tay thì không nói gì ha, nghề đấy. Thuật toán thứ hai chúng ta cho nói là thuật toán của cây láng giềng. Láng giềng là sao? Bán anh em sao mua láng giềng gần hay sao? Không phải. Cây láng giềng ở đây là chúng ta sử dụng khả năng nhận dạng của chúng ta. Người ta là KNN, có giám sát Serial Learning, sử dụng để giải quyết cả bài để toán phân loại và hồi quy. Thì KNN hoạt động dựa trên giả định rằng những đối tượng dữ liệu có đặc trưng gần nhau trong không gian đặc trưng thì có khả năng thuộc cùng một nhóm. Ví dụ thì đương nhiên nhận diện khuôn mặt. Đợt trước thì anh chị biết làm sao các ngân hàng hiện tại họ thực sự tự tin khi dọn Face ID trong vấn đề giao dịch. Bởi vì sao? Một, cái thuật toán algorithm nó chọn những cái điểm trên mắt của chúng ta, chọn điểm bắt các thứ ấy, nó sẽ khác biệt ở mỗi ngân hàng khác nhau. Cái vấn đề thứ hai là nó nhận diện được, nó training máy học nào mặt thật với mặt giả hàng tỷ lần cái chuyện đó để biết chính xác cái mặt nào là mặt thật, mặt nào mặt giả. Còn anh chị nào mà chơi B ấy, thì anh chị sẽ có một cái chức năng là sao? Verify the B user. Thì các anh chị đi verify cái mặt thật, mặt giả. Đó là cái cách nó đang tập huấn về mặt dữ liệu cho họ thôi, để họ xác nhận đâu là tài khoản thật, đâu là tài khoản giả. Thì chúng ta xem thử. Ví dụ nhận diện khuôn mặt thì nhận diện khuôn mặt của một người trong bức ảnh. Ví dụ KNN có thể sử dụng các đặc trưng khuôn mặt đã được trích xuất từ các bức ảnh đó. Ví dụ khoảng cách giữa các điểm mốc trên khuôn mặt. Khi có một bức ảnh mới, thuật toán sẽ tìm cây khuôn mặt với các đặc trưng gần nhất trong lập dữ liệu huấn luyện và dự toán danh tính của người trong bức ảnh. Nếu đa số khuôn mặt gần nhất thuộc về cùng một người, hệ thống sẽ nhận diện khuôn mặt đó là người đó. Để thành ra nhiều khi chúng ta quay cái gì nó vẫn khác với mặt của chúng ta, thì nó thanh toán cái chuyện đó.
hay ví dụ các dự án của bên xây dựng của chú Việt nhá. Thì bây giờ không thì bên Bách Khoa thì Hồ Chí Minh các bạn phát triển là cái hệ thống AI nhận dạng các anh công nhân có đeo dây an toàn hay không, đặc biệt trên khu vực không trung để đảm bảo về vấn đề an toàn. Nhưng cái khổ lỗi các anh chị biết gì không? Đương nhiên là một cái áo an toàn nó có phản quang rất nhiều, nhưng mình chỉ đặt câu hỏi giả sử cái áo đấy nó bị bẩn, vậy cái màu đất với cái màu cái dây an toàn nó bị lệch nhau như vậy ấy, bạn có bắt được điểm nhận chuyển đổi chưa chắc. Hai cái màu này làm sao phân biệt màu nào màu thật màu nào màu giả, hơi khó đấy. Thế nha, thuật toán đó nó chỉ hoạt động hiệu quả khi sao? Một, nó được training rất nhiều về tệp dữ liệu để phân biệt điểm đó, hoặc hai là có khả năng bị nhầm lẫn. Nhưng vấn đề Face ID mình nghĩ là các ngân hàng hiện tại họ hàng triệu user khác nhau, họ tập huấn liên tục chuyện đó, chẳng ai lại gì chuyện đó ha. Thì chúng ta xem thử cái cách nó hoạt động. Đây không bắt anh chị lập trình gì hết nhé. Boost your mobile game. The neighbor is a super simple supervised machine learning algorithm that can be solved for both classification and regression problem. Here is a simple two-dimensional example for you to have a better understanding of this algorithm. Let's say we want to classify the given point into one of the three groups. In order to find the k nearest neighbors of the given point, we need to calculate the distance between the given point to the other points. There are many distance functions, but Euclidean is the most commonly used one. Then we need to sort the nearest neighbors of the given point by the distances in increasing order. For the classification problem, the point is classified by a vote of its neighbors. Then the point is assigned to the class most common among its k nearest neighbors. K-value here controls the balance between overfitting and underfitting. The best value can be found with cross-validation and the learning curve. A small k-value usually leads to low bias but high variance, and a large k usually leads to high bias but low variance. It is important to find a balance between them. For the regression problem, we simply return the average of the k nearest neighbors labels as the prediction. Here it is a simple code example. We use a very famous Aries dataset and only take the first two features for demonstration purpose. The k nearest neighbor algorithm is from sklearn and it is self-explanatory. I encourage you to try it yourself with different parameters. These two plots are real visualization from the previous code example with different k settings. The left plot shows the classification decision boundary with k equal to 15, and the right plot is for k equal to 3. Thanks for watching. Face detection. So now we have a feature vector at each pixel in the image. And so we want to use that feature vector to classify the window around that pixel as being a face or not a face. So that's a classification problem. So given features for a window, how do we decide whether it is a face or not a face? And we're going to assume that we have lots of examples of faces and lots of examples of non-faces. This is what we refer to. Thành ra là mình đặt câu hỏi có nhiều khi tên trộm nó chụp cái ảnh, cái lấy ảnh của mình, nó quét vấn đề thanh toán nhiều có được hay không được, chắc chắn không được. Tuy nhiên cái khả năng nhận dạng các góc điểm 3D 4D biểu cảm. Was training data in our context here. So we can represent a feature, in our case the Haar feature vector, as a point in n-dimensional space. So let's assume that you have a Haar feature vector which has n elements, so that is nothing but a point in n-dimensional space. I of course can't show you an n-dimensional space, I'm showing it as a three-dimensional space here with f1, f2, and fn. And these points on the left here, the green points, we'll say are points that correspond to faces. Examples of faces, that's training data corresponding to faces. And then the red points correspond to non-faces. And so now, given a new feature vector, that is a normal window,
We simply want to classify it as being a face or not a face given this training data. So if you are given this image right here, it's clearly a face. You then compute the feature vector, that's a point in this space. And the question that you can ask is, what is the closest neighbor to this point right here? You find this closest neighbor right here, and you take the class of the closest neighbor and simply assign it to this point. And you say, yes, it is a face. And now, if you have this, well, it's a face, but it's actually not a face because it's not a centered face. It's a part of a face. That for us is a non-face. That ends up here, and we actually find that the closest neighbor is not a face, and therefore it's not a face. Now, what happens if you use this image? Well, in this case, it's not a face, it's not a human face, that's what we're interested in, but it's face-like. And therefore it happens to fall here, and the nearest neighbor, albeit far from all other points, is closest to this point right here. So you're going to incorrectly classify this as a face. That's what we would call a false positive. In order to avoid this, all you can do is to increase your training data, your examples of faces and non-faces. If you substantially increase this, Các bạn lúc bạn thanh toán các bạn thử nhăn như mặt khỉ coi xem nó có nhận dạng được không? Bởi vì lúc đó nó sẽ rơi vào hai vùng cây nắng diềm, một mặt dạng thật và dạng ảo. Thì nữa Vi thử nhăn cái mặt thử coi xong rồi em có thanh toán của em. Thì chúng ta sẽ thấy chuyện đó. is particularly the non-faces, then you see that this cluster of points begins to increase in size, and now it's very likely that this point is going to be closer to one of these points. So yeah, you can, in the nearest neighbor classification domain, you can actually solve a lot of problems by just using tons of data. But remember that an algorithm for finding the nearest neighbor is still going to be expensive, because the brute force approach to finding the nearest neighbor is comparing this new point with every point in your database. Well, there are smarter ways of doing it, such as KD trees and so on, but even so, it's pretty expensive given the fact that you're going to be doing this for every pixel for every scale. So that's the problem here, that increasing the size of the training data is perfectly reasonable, except that it slows things down substantially. That brings us to decision boundaries. The problem gets much easier if somehow we can place a boundary between these two groups or clusters, the faces here and the non-faces here. If you can place a boundary in between, and then all you need to do given any new point is to check which side of the boundary you lie on. The question really is, how do we compute these boundaries? What are good boundaries? Thành ra là thuật toán cây nắng diềm nó giúp chúng ta xác định được cái nhóm gần tương quan với nhau. Còn đối với thằng Facebook chẳng hạn, nó giàu bởi vì đơn giản thôi, nó nắm được hành vi của chúng ta bằng cách nào đó. Chúng ta cứ nói nó không ghi âm nhưng thực chất nó nắm bắt cực kỳ rõ hàng tỷ người tham dự cái mạng xã hội đó. Nó phân loại thành các cái nhóm dựa trên cái hành vi tương đồng với nhau, nó bán thông tin đó và sau chạy các dịch vụ quảng cáo.